Chào mọi người đã quay trở lại với kênh Anh Khoa Râu. Video cuối cùng của năm 2023 này có gì? Đầu tiên là mình làm một hàng rào nhỏ bên hông nhà. Sau đó mình làm một cái ghế giống ở công viên. Tiếp theo mình làm một cây cầu qua hồ và một trụ bóng đèn nhỏ bên hồ. Và cuối cùng là những kế hoạch thú vị cho năm 2024 trên kênh Anh Khoa Râu. Bắt đầu thôi nào. Đầu tiên là khu vườn nhỏ bên hông nhà. Mình đã làm thêm một cái hàng rào mới bên hông khu vườn nhỏ ở bên nhà để thứ nhất là nhìn cho nó đẹp, cho nó gọn gàng, thứ hai là tránh gà bươi. Thì vừa rồi mình cái đợt vừa rồi mình có mua tre thì đợt tre vừa rồi nó không ok lắm, nó hơi cong, cho nên là mình quyết định mình sẽ bỏ sẽ cắt cái tre này ra để làm hàng rào luôn. Và thứ nhất là tránh gà bươi, thứ hai là nhìn nó sẽ đẹp hơn. Thì khu vườn này bắt đầu mình thấy đất nó bắt đầu tạo sinh khối rồi, trồng cây bắt đầu dễ mọc hơn rồi. Nếu mọi người trước đây có xem kênh của mình thì biết là mình làm vườn là không sử dụng hóa chất hay bất kỳ một cái loại thuốc trừ cỏ trừ sâu nào hết, mà mình chỉ sử dụng tái sử dụng những cái rác thải hữu cơ trong nhà bếp, và cái thứ hai là sử dụng chính cái vườn cỏ phía sau mình cắt ra và mình bón cho cây thôi. Ngoài ra thì cái tầng sinh khối của cây thì dựa vào cái lá cây nó rụng xuống nữa, cho nên là tầng sinh khối đang tạo từ từ và đất khu này bắt đầu đẹp lên dần theo thời gian. Khu vườn nhỏ này thì mình cũng chỉ thu được một ít ớt và một ít đậu. Thì đậu thì nó không được nhiều, cho nên là cũng chỉ để độn chung với cơm để nấu lên ăn cho nó bùi nó ngon. Còn gần như là cũng chưa có thu hoạch được cái gì nhiều. Đây, con em gà mỗi lần nó bươi cái rác này nó văng ra bên này, nó quá trời. Phân nữa, phân bò, rồi cũng có bón phân bò. Ở đây cái tầng sinh khối bắt đầu nó có rồi. Mình nghĩ là tầng sinh khối ở đây chắc được 2-3 phân rồi đó. Cây bắt đầu cũng dễ mọc hơn. Ngày xưa cái chỗ này đất nó chai, cho nên là cái này cũng mất khoảng nửa năm mới làm được xong này. Tầng sinh khối nó sinh ra. Này là toàn là cái cỏ cắt ngoài vườn thay cho rơm. Đất bắt đầu tơi xốp hơn rồi. Việc tiếp theo mình đã làm trong thời gian vừa qua đó là mình đã tận dụng một số cái cây đà cũ. Những cái cây đà này là của cái mái tôn phía trước nhà. Thì thực ra lúc đầu mình cũng không có dự định tận dụng những cây đà này, bởi vì những cây đà này tương đối dài, nó khoảng 6 mét và tuy nó mục nhưng mà có một số cái cây nó vẫn còn ổn. Cho nên là ban đầu thì dự định là cũng sẽ không làm gì, mà để đó coi ai cần thì mình sẽ bán đi. Nhưng mà cuối cùng có thể là sợ để lâu mà không bán được, mà bán thì mình cũng không có giỏi trong cái việc mặc cả, cho nên bán chắc cũng giống như vừa bán vừa cho. Cho nên là mình quyết định là sẽ cắt ra và mình làm một cái một cái ghế dài, ghế công viên dài. Dự định ban đầu là mình sẽ làm cái ghế này để ngoài hồ cho nó đẹp. Thì cái cây đà này nó khoảng chừng chiều dài nó khoảng chừng hơn 4 mét chút xíu. Mình tận dụng mình làm một cái ghế cao khoảng 70 phân và dài hơn 2 mét một chút để nó vừa với cây đà. Tiếp tục tận dụng những cái cây đà cũ đó thì mình quyết định sẽ làm một cái cầu qua cái hồ. Thì cái cầu qua cái hồ này do đà nó dài mà cái hồ mình nó chiều rộng nó khoảng 3,5 mét, cho nên là nó vừa đủ với lại cái kích thước của cái hồ. Ngoài ra thì hai đầu của những cây đà nó đã mục rồi, cho nên là mình phải cắt bớt là nó cũng vừa đủ luôn. Tận dụng sẽ làm một cái cầu nó vừa đẹp, mà khi mà mình buổi chiều mà khi mà bình minh vào hoàng hôn thì mình có thể ngồi trên cầu hoặc là nằm sõng xoài trên cầu để ngắm bầu trời, nó rất là thú vị. Mình thích như vậy cho nên là quyết định sẽ làm cái cầu qua cái hồ này. Thì khi mà làm cái cầu qua cái hồ này thì mình nghĩ là chắc chừng 2 cây đà ngang là được, nhưng mà khi mà làm thì thực tế nó 2 cây đà ngang mà để nằm ngang như này thì nó yếu, cho nên quyết định là sẽ dựng dọc nó lên. Nhưng mà khi dựng dọc nó lên rồi thì mình đi ngang qua mình vẫn cảm thấy nó có cảm giác như không an tâm, cho nên là cuối cùng mình quyết định là mình sẽ làm 3 cây đà ngang để nó chịu lực tốt hơn. Khi làm xong rồi thì mấy cái kênh thanh gỗ này thì ngày xưa nó cũng không có cân đối, nó cây dài cây ngắn, cho nên là
khi mà bỏ lên thì nó khập khiễng, cho nên mình phải tỉa bớt hai đầu đi để khi mà nó lên cái thành cầu thì nó sẽ khớp với lại hai cái thành cầu hai bên. Và ở phía mặt trên thì mình sẽ sử dụng cái ván có cái chiều rộng là khoảng 7,5 tấc 8 tấc. Mình sẽ cắt ra cái diện tích, cái chiều dài nó khoảng chừng 40 phân à. Còn cái cầu thì dài 3,5 mét, chiều cao của cầu thì chỉ có 20 phân thôi, mà 20 phân thì mình vẫn thấy cao. Sau đó là mình cắt mình dùng dây mình giăng để tạo cái đường thẳng để canh cho nó dễ, và đóng những cái miếng ván lên trên để làm cái đường đi trên cầu. Thì sau khi mà dùng 3 cái đà một lúc, mình thấy nó chắc chắn rất là nhiều. Mình cũng chưa biết là xử lý cái mối mọt nó như thế nào. Nếu mà mình sơn lên thì nó chống mối mọt tốt hơn, nhưng mà khi mình sơn lên thì mình thấy nó không đẹp. Mình thấy cái màu gỗ nó đẹp hơn rất là nhiều. Mình thích những cái màu nguyên thủy của gỗ hoặc là cái màu gạch, chứ không thích sơn phết lên. Cuối cùng cũng xong. Một cái cầu gỗ qua hồ. Tiếp theo là mình mua cái thuổng về để đào cái lỗ. Trước kia thì mình đào bằng cái thuổng kia thì mỗi lần mà đào xuống nó rất là khó khăn, bởi vì khi mình đào xuống một cái lỗ nó sâu quá, mình móc đất lên rất là cực. Cho nên là sử dụng cái thuổng này thì nó dễ và đào nó rất là nhanh. Và cái lỗ mình cũng không cần phải làm rộng quá, nhưng mà mình có thể đào được sâu được hơn nửa mét, thậm chí là cả mét, nhưng mà không vấn đề gì hết. Thì ngoài cái việc nó nhanh hơn thì nó sẽ tiết kiệm thời gian mình lên hơn, đỡ phải móc đất. Sau đó là mình tận dụng tiếp những cái cây đà đó, mình làm một cái cột đèn ở ngoài cái hồ cạnh cái ghế đá. Thì cái cột đèn này, thứ nhất là buổi tối mà khi mà mình đi nước, thực ra ở đây đi nước cái máy bơm của mình bơm giếng khoan nên, cho nên là mỗi lần đi nước nó hơi lâu. Cho nên là thậm chí mình đi nước khoảng chừng 3 giờ chiều là đến khoảng 12 giờ đêm mới xong. 10-12 giờ đêm là bắt đầu nước nó mới thấm ra cuối vườn. Cho nên là mắc đây một cái đèn để buổi tối mà ra hồ chơi cũng được, mà lại muốn đi thăm nước cũng được. Ngoài ra thì ở đây có một cái đèn thì nó cũng đẹp hơn cho cái hồ nữa. Và mình cũng đang làm từng khu vực một, cho nên là cứ làm lần bắt đầu từ sau kho này ra hết tới cuối vườn luôn. Cứ mỗi ngày làm chút vậy, cho nên là vườn thì nó cũng vẫn chưa tới đâu, nhưng mà theo thời gian thì mỗi ngày nó thành hình chút xíu nó sẽ đẹp hơn. Cái bóng đèn này thì mình tận dụng cái ke gỗ và cái đà. Mình làm chiều cao là 4 mét, nhưng mà khi mà đào xuống thì mình đào gần 1 mét này, khoảng 80 phân, 80 cm. Thì nó còn khoảng 3,2 m, chiều cao khoảng 3,2 m. Sau đó là mình làm một cái ổ điện bên dưới. Thì cái ổ điện này mình làm khác với cái ổ điện bên hông nhà, đổi cái mẫu mới, nó tiện hơn và nó không có sử dụng cái bản lề nữa, mà mình sử dụng một cái dây điện để mình móc nó lại thôi. Bởi vì hiện tại thì mình không có bản lề, cho nên là lười đi mua quá, làm tạm một cái dây điện đó. Cái này thì mùa nắng mình nghĩ ok, nhưng mà đến mùa mưa mình nghĩ là mình phải, do không có tôn, cho nên là thời gian sắp tới mà có làm cái gì liên quan tới tôn mà có tôn thừa ra thì mình cũng sẽ làm thêm một cái mái nhỏ phía trên nữa để nó chống nước tốt hơn. Còn hiện tại bằng gỗ như thế này thì thực ra mình thích màu gỗ, cho nên mình để vậy thôi. Chứ mình nghĩ cái độ bền của nó thì nó sẽ không cao. Tuy nhiên thì quan điểm của mình thì theo thời gian cái gì cũng sẽ thay đổi, cho nên là có thể thời gian tới mình cũng sẽ thay đổi xài một thời gian nhìn chán mắt quá thì mình sẽ đổi qua cái mẫu thiết kế khác thôi. Sáng nay mua được 2 cái chụp đèn. Chụp đèn này bằng chắc là bằng hợp kim nhôm thôi, 30.000 cái. Mua mớ bản lề 6.000 cái. Bản lề này để thay cho làm lại cái ổ điện cho nó đỡ nắng. Mình nghĩ là theo thời gian thì chẳng có gì là mãi mãi hết. Điện thoại mà mình cũng còn muốn thay nữa, cho nên là
Mình nghĩ đâu đó những cái này nó bền được khoảng 1 năm là được. Sau đó là mình còn có việc khác để làm, chứ không thôi chơi không sao. Không có việc gì không lẽ làm xong hết rồi nghỉ ngồi chơi không. Cho nên là nói chung là mình làm theo mỗi lần làm như vậy mình cảm thấy nó vui vẻ, và mỗi lần mình làm như vậy thì giống như não mình nó được hoạt động thường xuyên vậy. Mình tìm ra được những cái ý tưởng mới, mình sẽ làm lại và refresh lại cái khu vườn. Mỗi ngày làm chút thì nó càng ngày nó càng có nhiều kinh nghiệm, rồi càng ngày thì những cái mình làm nó sẽ đẹp hơn theo thời gian thôi. Hôm nay thì mình mua được 2 cái chụp đèn, cho nên là sẽ thay cái chụp đèn và kết nối cái bóng đèn và cái ổ điện ở ngoài vườn vào trong cái hệ thống điện ở trong nhà. Năm nay là một năm mà rất là nhiều thứ biến động, có rất là nhiều câu chuyện và có rất là nhiều điều mình đã làm hay là mình đã chưa làm. Nó không giống như những gì đầu năm mà mình đã nghĩ, và mình sẽ kể câu chuyện này ở cuối video này, cũng như là cái phần mà kết thúc của một năm 2023 đầy những cái biến động. Cuối cùng thì cũng đã xong. Đây là tiết mục khoe ở cuối video. Đây là cái ghế công viên mà mình đóng ở đầu video. Thì cái ghế công viên này mình thấy đặt vị trí này nó rất là phù hợp. Buổi chiều ra đây ngồi hóng mát, buổi tối ra đây ngồi ngắm trăng đều được hết. Cái hướng ngồi của cái công viên này cũng là cái hướng mà buổi tối trăng sẽ mọc. Mà buổi tối thì mình cũng hay ra ngồi chơi trước này. Còn bên này là cây hoa giấy. Cây hoa giấy giống như ý tưởng ban đầu đã mọc được gần một nửa cổng rồi. Nói chung là được một nửa cổng rồi đó. Và nó rất là đẹp. Hiện tại thì mình cũng đang chăm em nó để nó mọc qua bên kia luôn. Năm nay là một năm mà đầy những cái biến động trong cuộc đời của mình. Nó giống như bước ngoặt vậy, giống như bước ngoặt của khi mà mình ra trường, hay mình học xong đại học, hay là mình đi làm, bắt đầu lần đầu tiên đi làm. Thì năm nay nó cũng biến động trong cuộc đời mình, kiểu như vậy. Từ khi mình có mảnh vườn này cho đến khi mà mình mang chó ở Đà Lạt xuống Phan Rang ấy, thì đây, vừa rồi chó đã được 5 em thì mình đã có thêm em Macca này và một em nữa là em măng tây. 2 em Macca và măng tây này thì mình không có dự định là mình sẽ nuôi đâu, bởi vì mình có em sỏi và em nhem rồi. Thì đợt vừa rồi chó đẻ 5 con, sau đó mình cho hết 3 con rồi. 2 con này cũng dự định cho, nhưng mà cho vài lần mình cũng mang đi cho một vài bạn xin thì ở trên chợ tốt thì cũng đã chở đi rồi. Nhưng mà thực sự những cái bạn mà xin mình nghĩ đang là lừa đảo mình để xem mình có cho thật hay không. Và sau khi mà mình đồng ý cho thì mình đã chở ra tới ở một cái đường ở khu vực gần biển, nhưng mà bạn nó tới nơi thì không có cái địa chỉ đó. Mình đã bị lừa và mình làm miễn phí hết toàn bộ nhưng vẫn bị lừa như thường. Cho thật nhưng cuối cùng nó lại đi làm cái việc mà công cốc. Nói về năm nay thì mình vô tình xem Facebook và không có dự định là mua mảnh vườn này, vì mình nghĩ mảnh vườn này đối với mình là quá xa xỉ. Mình không nghĩ là mình sẽ có mảnh vườn này đâu, bởi vì để có được mảnh vườn mà hơn một sào như cái suy nghĩ của mình thì mình nghĩ sẽ khó khăn cho mình chứ không đơn giản. Mà ban đầu mình đi Ma Nới rồi mình đi một số nơi để mình tìm, nhưng mà chưa ra được giống như mình nghĩ. Sau đó là duyên số làm sao Facebook nó gửi tín hiệu cho mình có cái mảnh vườn này. Và khi mà có mảnh vườn này thì mọi thứ nó cũng đã thay đổi theo cuộc sống của mình. Mình mua mảnh vườn này từ khoảng ngày 20 tháng 3 năm 2023 cho tới thời điểm bây giờ thì mình nghĩ là cũng chắc khoảng được 9 tháng rồi. 9 tháng thì trong 9 tháng đó thì mình mất chắc khoảng 3 tháng, 4 tháng để làm cái nhà và hoàn thiện giấy tờ. Thì đâu đó mình cũng đã đi về Phan Rang Đà Lạt ở cái vườn này khoảng 5-6 tháng rồi. Thì 5-6 tháng vừa rồi nó là toàn bộ những thứ gì mình đã làm trong khu vườn này. Tuy nó chưa được chưa có đẹp hết được, nhưng mà mình nghĩ theo thời gian nó cũng sẽ ok thôi. Bởi vì mình thích làm những việc như thế này. Cái hồ thì mọi người thấy có khi mà có cái cầu vào nhìn nó khác hẳn luôn. Bên dưới thì mùa này hoa lục bình mọc rất là nhiều nữa, cho nên nó là một cái điểm nhấn lớn trong cái hồ này. Ngoài ra thì khi mà tưới nước mà mình tưới những cái nhỏ nhỏ ở trong vườn thì không thể nào mà lúc nào cũng mở máy bơm được.
cho nên múc nước ở cái hồ nó rất là tiện. Thì tiếp tục câu chuyện của mình trong năm nay là thực ra là mình còn thích bay nhảy, tại vì mình thích đi nhiều mà không thích ở một chỗ như này đâu. Ban đầu thì cũng chỉ dự định là sẽ mua mảnh vườn, sau đó mỗi ngày vào mình chăm thôi, nhưng mà cuộc sống dẫn lối cho nên là cứ dần dần nó thành như thế này đây. Và một điều đặc biệt nữa là trong thời gian vừa rồi mình lại có thêm một cái mảnh vườn mới nữa. Mảnh vườn này thì mình và hai người em của mình chung vào để làm cái mảnh vườn này. Thì năm 2024 mình cũng sẽ có những thay đổi ở trong cái mảnh vườn này. Thực ra thì những cái video của mình thì mình nghĩ nó cũng chắc là người nào thích xem thì xem thôi, chứ còn nó không phải phù hợp với số đông. Bởi vì những người mà nó cùng cái hệ sở thích với mình thì người ta mới xem những cái video như thế này thôi. Cũng sẽ có những cái video mà chia sẻ về quá trình mình làm này làm kia, nhưng mà thực tế mình nghĩ nó không đủ hấp dẫn cho số đông. Và mình nghĩ là cái nội dung của mình nó cũng hay nhàm chán dành cho số đông. Cho nên là năm 2024 mình sẽ thay đổi toàn bộ những cái nội dung trên cái kênh của mình làm sao cho nó hấp dẫn hơn nữa, để nó truyền đạt được những cái thông tin mà nó hữu ích hơn nữa. Và cái video thì mình hiện tại thì thiết bị quay mình cũng có những cái thiết bị quay xịn, nhưng mà mỗi lần quay nó mất nhiều thời gian để setup. Máy quay chuyên nghiệp mình cũng có, nhưng mà mỗi lần mà mình quay mà sử dụng cái action cam này nó nhanh hơn, lười xách cái kia ra, và mỗi lần mà quay cái kia thì nó không như cái action cam, nó có hệ thống chống rung điện tử, còn cái kia thì cũng có hệ thống chống rung, nhưng mỗi lần mà mình quay cảnh tĩnh thì nó ok hơn. Nhưng mà chắc sang năm sau thì mình cũng sẽ có những video hấp dẫn hơn, và cái chủ đề nó cũng sẽ lạ hơn. Mình sẽ tập trung vào nhiều cái chủ đề liên quan tới cuộc sống cá nhân và liên quan những cái kinh nghiệm. Mình nghĩ là mình cũng có nhiều kiến thức để có thể chia sẻ được với mọi người, nhưng mà đâu đó thì trên cái kênh của mình hiện tại thì mình đang làm vườn, cho nên là chia sẻ nhiều cái kiến thức về làm vườn. Thời gian sắp tới thì mình cũng sẽ, năm 2024 thì mình cũng sẽ có những cái video nói về, ngoài cái chủ đề sức khỏe ra thì mình sẽ nói về những cái câu chuyện xung quanh cuộc sống hàng ngày của những người nông dân, những câu chuyện liên quan tới kinh doanh, những câu chuyện liên quan tới đời thường, nó gắn liền với cuộc sống của mình. Còn khi mà làm vườn không thì mình nghĩ cái nội dung nó cũng sẽ bị bó hẹp lại. Mình sẽ làm nó rộng ra nữa. Và đương nhiên là cái chủ đạo cũng vẫn là cuối cùng là để chúng ta có thêm nhiều cái kinh nghiệm trong cuộc sống và cùng chia sẻ với nhau thôi. Mình nghĩ trong cuộc đời này thì mỗi người đều có những cái khả năng riêng, mỗi người đều giỏi một cái phần nào đó và không ai giỏi hơn ai hết. Riêng mình thì trước đây mình chỉ giỏi về lập trình thôi, mình chỉ làm việc trên máy tính thôi. Còn bây giờ thì mình bắt đầu học làm nông, cho nên là kinh nghiệm nó cũng không có. Cái này là cái vừa rồi mình sử dụng định tận dụng cái máy mài góc với lại cái máy khoan, nhưng mà cuối cùng mình quyết định mình mua cái máy này cắt chói nhanh. Mỗi lần mà cắt ván mà gắn cái máy mài vô rồi tháo ra nó mất thời gian quá, và khi nó mất thời gian như vậy thì mình cũng sẽ hết cái độ hưng phấn để làm, cho nên là quyết định mua cái máy cắt đa năng này. Cái máy này thì nó có tiện cái là tuy cái lưỡi nó nhỏ hơn cái máy cắt lớn kia, nhưng mà nó trượt được, cho nên mỗi lần nó trượt đó thì mình cắt được cái tiết diện nó dài hơn. Ngoài ra thì nó cắt nhanh hơn và nó cắt được cả sắt lẫn nhôm luôn, ngoài gỗ thì còn sắt với nhôm nữa. Thì mấy cái này mình hiện tại ở đây mình chuyển cái bàn qua đây và mình gắn hai cái eto này để kẹp cắt cho nó dễ. Còn cái máy tận dụng cái máy khoan để làm cái máy khoan bàn, để khi mà mình khoan những cái gì mà đòi hỏi nó thẳng thì nó sẽ dễ hơn. Mình gắn chết vào cái bàn luôn, để mỗi lần khoan thì nó dễ hơn. Hai cái bát mình gắn vào cái bàn này luôn. Thì hiện tại cái kho nó hơi bừa bộn. Ngày xưa mình làm cái kho này mình nghĩ nó cũng đã bự rồi, nhưng mà cuối cùng mình thấy nó hơi nhỏ. Bên hông nhà thì thời gian vừa rồi mình cũng đã hạ được 4-5 buồng chuối để ăn rồi. Thì bây giờ hiện tại mình đã có 12 buồng mới luôn. Và hiện tại 4 cái quầy chuối ở đây thì đang cho khoảng 12 buồng. Ngày nào mình cũng ra đếm chuối vui lắm. Và 12 buồng chuối này thì nó cứ chín dần dần rồi mình hạ từng nải xuống, mình để nguyên cái buồng ở trên vậy. Mỗi lần mình cứ hạ xuống một 2 nải nó chín rồi mình lại hạ tiếp, mình ăn hết rồi lại hạ tiếp. Và chuối nó tốt cho sức khỏe, cho nên mình sẽ giữ để mình ăn hết chứ không có bán. Thì hiện tại nếu mà nó dư nhiều quá thì mình gửi lên cho
anh chị em ở trên Đà Lạt ăn thôi. Còn không thì mình sẽ làm sao đó để biến cái chuối nó thành một cái loại thực phẩm khác, chẳng hạn như chuối sấy hay chuối khô. Vừa rồi mình cũng tận dụng cái gạch cũ ngoài tấn tài để làm cái ô đây, để bỏ hai cái bàn và hai cái ghế này cho ngồi cho nó sạch sẽ. Và đây là cái ổ điện cũ, mình đóng thêm cái mái tôn nữa để che mưa nó tốt hơn. Thì cái ổ điện này là bên hông vườn chuối, buổi sáng thì khu này nó mát cho nên là mình hay ra đây ngồi buổi sáng làm cái chỗ này. Còn bên này thì đóng luôn cái ra hàng rào tre. Đợt trước thì ở đây gà nó hay nhảy vô nó bươi quá, và chó nó cũng thích đi ra cái ranh này nữa, cho nên là làm luôn cái hàng rào tre phía bên này. Mình nghĩ là những câu chuyện của trên kênh của mình thì nó không giống ai hết, nó là những cái câu chuyện hỗn hợp ở trong cuộc sống hàng ngày của mình thôi. Mình thích kể những câu chuyện như vậy bởi vì nó không thiên theo một cái chủ đề nào nhất định. Mình làm YouTube thì mục đích chính là để chia sẻ những câu chuyện cá nhân của mình, để mình cảm thấy đến khi mình về già thì mình không có hối hận bất cứ chuyện gì mình đã làm, và mình có một cái cuộc đời đáng sống hơn. Mỗi ngày mình thức dậy mình cảm thấy cuộc sống nó đầy nhựa sống, tràn đầy năng lượng để mình cảm thấy nó vui vẻ. Nhưng mà chắc chắn là nó cũng sẽ phải có ý nghĩa gì đó trong những cái video của mình. Mình muốn chia sẻ những cái câu chuyện của mình, và những câu chuyện đó thì nó cũng sẽ có một cái ý nghĩa tích cực nào đó trong cuộc sống hàng ngày của mọi người. Chiều hôm nay mình cho em Sỏi và em Macca sẽ đi ra Hồ Sen chơi. Sẽ cho từng em một, bởi vì cho em nào đi thì cũng thấy tội em kia hết. Nhưng mà đành phải cho em Sỏi và em Macca đi trước, sau đó là em Nhem và em Măng Tây sẽ cho đi sau. Bởi vì em Măng Tây tính tình rất là giống bố, cho nên là phải cho em Macca đi trước. Bởi vì em Macca ít quậy hơn và đi theo người, còn em Măng Tây là không có đi theo ai hết á. Thì cái hồ này nó cũng gần nhà mình thôi, cách khoảng 2-3 cây. Và lúc nào mà rảnh rỗi thì mình sẽ ra đây chơi. Mình thích đi xung quanh xóm làng như vậy lắm. Mỗi lần mà đi xung quanh xóm làng như thế này thì mình thấy nó bình an và cuộc sống nó thoải mái lắm. Nó không có xô bồ, không khói bụi. Ngoài ra thì buổi chiều như này, khi mà đi như vậy thì mình sẽ được nhìn ngắm những thứ mà nó thuộc về tự nhiên. Mình thấy là những cái người mà nông dân mà họ ở những cái vùng quê như thế này, họ thực sự mới là hạnh phúc. Còn khi mà chúng ta sống ở những cái thành phố lớn thì cuối cùng chúng ta chỉ sống trong những cái hộp nhỏ. Có thể là những cái tiện ích khác nó tốt hơn, nhưng mà đánh đổi lại thì sức khỏe chúng ta sẽ bị bào mòn theo thời gian rất là nhanh. Ngoài cái sức khỏe thể chất thì cái sức khỏe tinh thần cũng là một vấn đề mà mình nghĩ những người thành phố sẽ gặp nhiều hơn. Khi mà chúng ta tiếp cận với lại tiếp xúc với lại thiên nhiên thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với tiếp xúc với lại tivi, điện thoại. Bởi vì những cái thứ đó nó độc hại cho bộ não của chúng ta. Trong những cái video trước đó thì mình cũng đã chỉ dẫn những cái nghiên cứu nói về điều này, và trong cái kết quả nghiên cứu thì những cái người mà người ta nhìn vào những cái tòa nhà bê tông và những cái người mà người ta tiếp cận nhìn vào những cái hình ảnh mà có liên quan đến thiên nhiên thì bộ não người ta sẽ đẹp hơn, và mọi thứ trong tinh thần người ta tốt hơn những cái người mà nhìn vào những cái tòa nhà bê tông. Thì ở thành phố cũng vậy. Đôi khi mình nói cái việc này nó hơi mơ hồ, nhưng mà thực tế nó là như vậy. Những nghiên cứu đã chỉ ra cái điều đó, và đối với những người ở nông thôn họ sẽ hạnh phúc hơn. Đôi khi cuộc sống người ta có thể mệt nhọc về thể xác, nhưng mà người ta làm nông nghiệp, nhưng mà cuối cùng những cái mệt nhọc đó là giúp cho cơ thể nó được tái sinh, và cơ thể nó vận động thường xuyên, giúp ra mồ hôi, cái sự trao đổi chất trong cơ thể nó tốt hơn những cái người ở thành phố. Đâu đó chúng ta quên rằng chúng ta là loại động vật mà phải di cư thường xuyên chứ không phải là định cư. Bởi vì định cư là do con người nghĩ ra thôi. Còn khi mà chúng ta hoạt động thường xuyên, chúng ta làm việc thường xuyên ở trên đồng ruộng, nó mới tốt cho sức khỏe của chúng ta. Ở thành phố thì chúng ta chỉ có ngồi trên máy tính, và cái việc mà ngồi như vậy thì rất là hại cho cơ thể. Và không chỉ hại cho cơ thể mà chúng ta sẽ bị những cái hào nhoáng, rồi những cái bệnh xã hội chẳng hạn như là FOMO, rồi những cái bệnh liên quan tới chủ nghĩa tiêu dùng mà mình cũng đã đề cập những video khác. Ngoài ra thì thực phẩm bẩn ở thành phố đương nhiên là nó sẽ khác ở nông thôn. Và cái việc mà hiện tại
chúng ta sử dụng thực phẩm ở những thành phố lớn thì tất cả những cái sản phẩm ở trong siêu thị đều có chất bảo quản và đều có chất hóa học. Thì những cái chất này nó ngấm dần trong cơ thể chúng ta, làm cho cơ thể chúng ta rệu rã. Ngoài ra thì nông sản ngày nay không giống như nông sản ngày xưa nữa, bởi vì ngày nay chúng ta sử dụng phân bón hóa học để chúng ta kích thích cây. Những cái trái cây và rau hoa màu bây giờ nó không còn nhiều chất dinh dưỡng và chất chống oxy hóa như thời xưa nữa. Và nếu mà để phát triển tự nhiên thì một cái cây và một cái trái mà để cho quả rất là khó khăn. Ngoài ra thì những cái cây trong cái thời kỳ hiện đại này ấy, họ đều sử dụng rất là nhiều phương pháp để làm cho những cái trái nó ngọt hơn so với cái trái cây gốc chưa có bị biến đổi gen. Và đó là làm cho cái thực vật trong cái thời buổi hiện đại này nó làm cho cái giá trị dinh dưỡng nó không còn nhiều nữa. Cho nên là cơ thể chúng ta ăn nhiều nhưng mà thực ra chúng ta ăn thực phẩm rỗng. Thực phẩm rỗng có nghĩa là chúng ta ăn nhưng mà nó không có giá trị dinh dưỡng. Ăn rất là nhiều nhưng mà không thấy no, không có cảm thấy cơ thể khỏe hơn. Đó là lý do mà mình nghĩ rằng những người ở nông thôn, tuy chúng ta có mệt nhọc về thể xác nhưng thực ra cuối cùng cái đó mới là cái cần cho cơ thể chúng ta, và đó là một hoạt động hoàn toàn tự nhiên của con người. Và đâu đó mình nghĩ rằng những người nông dân ở nông thôn họ sướng hơn chúng ta, họ sướng hơn. Tuy nhiên đó là mình nói đi cũng phải nói lại, ở nông thôn sau một cái quãng thời gian rất là dài, mình ở khoảng gần nửa năm, nhưng mà mình đã quan sát rất là nhiều những người xung quanh thì họ sử dụng phân bón, thuốc trừ sâu rất là nhiều. Mình cũng đã xem một số báo cáo nông nghiệp ở trên thế giới thì họ đã nghiên cứu đất và họ chỉ ra rằng là nông dân họ lạm dụng thuốc trừ sâu và phân bón rất là nhiều. Hơn 50% phân bón đã đi theo nguồn nước và đi vào mặt nước ngầm. Thì gần như chúng ta bón thừa một nửa cái số lượng phân mà chúng ta đang bón cho cây. Và cây khi mà bón quá nhiều như vậy, nó làm sao mà nó ăn kịp được. Và chúng ta cố gắng để cho cây nó phát triển nhanh hơn bình thường, và càng ngày càng cố gắng thì chúng ta lại càng lạm dụng nó nhiều hơn. Cái việc phun thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ rất là nhiều ở xung quanh chính là cái môi trường độc hại cho nông dân. Tuy nhiên đó là ở thành phố thì cũng không khá khẩm gì hơn. Khi mà chúng ta tiếp cận với lại những cái loại nông sản hàng ngày thì dư lượng thuốc bảo vệ thực vật ở bên trong những cái hoa màu mà chúng ta ăn hàng ngày nó cũng ngấm dần vào cơ thể của chúng ta. Và đâu đó nó ngấm trực tiếp, còn nông dân thì có thể là họ sẽ chỉ phải ngửi thấy mùi thuốc trừ sâu. Và mình còn thấy thực tế là ở một số nông hộ thì những cái sản phẩm nông nghiệp của họ không dám sử dụng những cái sản phẩm mà họ làm ra, chứng tỏ là cái dư lượng thuốc họ phun nó nhiều như thế nào. Chúng ta thấy cuộc sống này đôi khi mình nói ra những cái vấn đề này thì nó hơi tiêu cực. Chúng ta nhìn thấy bủa vây chúng ta là môi trường không an toàn, bủa vây chúng ta là nguồn nước không an toàn, là thực phẩm không an toàn, là sản phẩm đầy rẫy những cái sản phẩm mà chứa hóa chất và làm hại cơ thể chúng ta. Mình nghĩ đâu đó khoảng 5 tới 10 năm nữa thì cái thế hệ lớn tuổi của người Việt mình nó sẽ nhiều hơn, mà lúc đó sẽ ngấm đòn hóa chất, nó sẽ đi vào cơ thể, và khi ngấm đòn rồi thì lúc đó chúng ta mới khi mà chúng ta bị bệnh thì chúng ta mới hiểu được cái giá trị của cái việc mà mình đang nói. Và đâu đó thì mình cũng hiểu được nông dân tại sao họ lại phun thuốc nhiều như vậy. Họ phun thuốc nhiều và họ diệt trừ sâu nhiều, nó cũng có lý do. Bởi vì cái nguồn mưu sinh chính của họ là từ nông nghiệp, và họ không có một cái nguồn thu nhập nào khác. Nếu như họ không có được nông sản để bán thì họ cũng sẽ không thể mưu sinh được. Cho nên là mình hoàn toàn hiểu được cái lý do mà tại sao người nông dân họ lại lạm dụng thuốc theo thời gian như vậy. Mỗi ngày họ sẽ tăng lên một chút, và bản thân cái cây nó cũng sẽ thích nghi để nó chống lại những cái thuốc đó. Cho nên theo thời gian càng ngày họ càng phải phun nhiều hơn. Mỗi năm thì cây nó sẽ thích nghi và nó sẽ khó chết hơn. Thì bản thân họ cũng sẽ phải tăng cái liều lượng lên, làm cho cái cây càng ngày càng độc hơn. Và đó là lý do mà chúng ta nên kiểm soát được cái nguồn lương thực mà chúng ta ăn hàng ngày để giảm bớt cái bệnh tật. Một số người có quan điểm là ăn cũng chết, không ăn cũng chết, trước sau thì cũng chết, thôi ăn đại cho rồi. Nhưng mình không nghĩ vậy. Bởi vì bản thân khi mà mình quan sát một số người xung quanh mình mà họ bị ung thư thì 10-15 năm cuối đời của họ rất là cực khổ. Không phải chúng ta muốn chết là chết đâu,
mà tương đối cực khổ, bởi vì họ chết cũng được, không được mà sống cũng không được. Cuộc sống hàng ngày rất là khó khăn, không ngủ được, trằn trọc, rồi người thì lúc bệnh, lúc yếu, lúc ốm, lúc khỏe. Cho nên là chúng ta đừng nói như vậy. Ngoài ra thì mình thấy có một số quan điểm ở trên mạng, rồi những cái bình luận ở trên TikTok hay là trên YouTube thì cho rằng là tại sao mà thuốc trừ sâu rồi phân bón có hại như vậy nhưng mà nhà nước vẫn cho sản xuất, vẫn cho làm. Mình nghĩ là bạn đừng có những quan điểm như vậy, bởi vì nó cũng giống như thuốc lá vậy. Vẫn biết độc nhưng vẫn phải bán thôi. Và đó là cái sự phức tạp trong cái xã hội loài người, bởi vì những cái thế kỷ trước khi mà họ sản xuất ra phân bón thuốc trừ sâu thì họ không có lường trước được những cái hậu quả, và công nghệ của chúng ta lúc đó không thể nào hiểu được, không thể nào mà biết trước được là nó có hại cho đất. Bởi vì trong một cái tỷ lệ nhỏ như vậy, khi mà sản xuất ra thấy hiệu quả cho cây, thấy cây lớn nhanh tại thời điểm đó, nhận thức của chúng ta chỉ nghĩ ra được như vậy. Và loài người chúng ta thì cũng không phải thần thánh gì, chúng ta cũng làm tới đâu chúng ta fix lỗi tới đó thôi. Mà theo thời gian chúng ta nhận ra nó thì chúng ta bắt đầu mới thay đổi từ từ. Và nhà nước chúng ta cũng đã có những cái kế hoạch để có thể giảm bớt thuốc trừ sâu và dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trên đất, bằng cách đó là sẽ có Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn sẽ có những cái kế hoạch để giảm, ép những cái công ty sản xuất nông nghiệp mà họ sản xuất phân bón thuốc bảo vệ thực vật thì họ sẽ chuyển qua thuốc sinh học và phân bón sinh học. Và đương nhiên là cũng không thể nào thay đổi ngày một ngày hai được. Nhà nước chúng ta đang từ từ thay đổi cái việc đó. Nó giống như là chúng ta đã tạo ra một cái thế giới nó quá phức tạp, nó tạo ra cái nguồn công việc, nó tạo ra cái nguồn mưu sinh cho rất là nhiều người. Bây giờ biểu thay đổi 100% mà biến từ nông nghiệp phân thuốc sang nông nghiệp hữu cơ là một chuyện hoàn toàn không thể làm được, và mình hoàn toàn hiểu điều đó. Cho nên là mình nghĩ trong 5 tới 10 năm tới thì mọi thứ nó sẽ thay đổi thôi. Thậm chí kể cả cái nguồn năng lượng chúng ta đang sử dụng là xăng á, thì trữ lượng nó đến 2050 cũng đã cạn kiệt trên thế giới này rồi. Cho nên từ giờ đến 2030 thì các quốc gia châu Âu họ đã sử dụng xe điện, và tới hết 2030 sẽ không còn xe động cơ đốt trong nữa. Cho nên nó là một xu hướng hoàn toàn tất yếu, theo thời gian bắt buộc chúng ta phải đi theo thôi. Và xe động cơ đốt trong sẽ mất dần, nó cũng giống như nông nghiệp vậy thôi. Nông nghiệp thì chắc chắn đến một thời điểm nào đó mình nghĩ là nông dân nhận thức của họ càng ngày càng tăng lên. Đâu đó khu vực ở ngoài, khu vực phía Bắc thì họ cũng đã bắt đầu canh tác nông nghiệp sạch rồi. Và ở dưới miền Tây thì mình đã bắt đầu thấy những cái giống lúa, chẳng hạn như lúa tôm là người ta đã trồng mà không phân thuốc rồi. Người ta sử dụng mấy cái đìa tôm người ta nuôi, thì sau khi người ta nuôi tôm xong, mình có nghiên cứu cái đó, xem cái phóng sự về cái đó, thì thấy là sau khi họ thu hoạch tôm xong thì bắt đầu họ sử dụng chính cái đồng tôm đó để họ trồng lúa. Thì cái cây nó có chất dinh dưỡng sẵn của tôm, của cái đất nuôi tôm, cho nên là người ta sẽ không phải bón phân, và cái cây lúa nó lên nó rất là chắc và đẹp, thì cái giá nó rất là cao. Cho nên là mình nghĩ ngay từ bây giờ là chúng ta nên ý thức hơn về cái việc sử dụng những cái sản phẩm hữu cơ, và ý thức hơn về cái việc mà chúng ta sử dụng những cái sản phẩm rõ nguồn gốc. Đó cũng chính là cái lý do mà mình làm vườn, để tạo ra cái nguồn nông sản cho chính mình, phục vụ chính mình. Đương nhiên là mình cũng sẽ không thoát khỏi cái vòng quay của xã hội, vẫn phải đi chợ, vẫn phải ăn uống cùng với bạn bè, và đương nhiên là mình chấp nhận điều đó, nhưng mà mình sẽ hạn chế tối đa có thể để làm sao cho cái cơ thể của mình nó khỏe mạnh, và về già thì những năm cuối đời của mình nó khỏe mạnh, nó vui vẻ. Còn nếu mà khoảng chừng 10 cho tới 15 năm cuối đời mà chúng ta quá nhiều bệnh tật thì mình nghĩ là nó cũng chẳng hạnh phúc gì. Nhiều khi lúc đó muốn chết nhiều hơn, muốn chết cũng chẳng chết được. Trong những cái video trước đó thì mình cũng đã chia sẻ rất là nhiều vấn đề liên quan tới sức khỏe, thì đó là những cái kiến thức mà mình lượm lặt và mình nghĩ nó đúng với mình trong cái thời điểm hiện tại. Mình nghĩ con người ở trên Facebook thì có rất là nhiều cái nhóm ăn thô là có nghĩa là ăn thực phẩm mà không có thông qua chế biến và nấu. Còn một số người thì lại đi theo cái phương pháp ăn chay, một số người thì kết hợp cả ăn thô lại ăn chay. Số người thì thuần chay không thôi, một số người thì ăn chay thì cũng có rất là nhiều phương pháp khác nhau nữa. Mình thì cũng có giai đoạn ăn thô khoảng chừng tỷ lệ là 8-2, có nghĩa là 8 phần ăn thô và 2 phần là ăn thông thường. Nhưng mà tới thời điểm hiện tại thì kiến thức mình nhiều hơn, mình nghĩ là cái vấn đề ăn thô hay ăn chay nó cũng không còn quan trọng nhiều nữa.
mà cái vấn đề là cái nguồn cung cấp thực phẩm của mình nó có đảm bảo an toàn hay không. Bởi vì chúng ta ăn chay mà chúng ta ăn những cái nông sản mà chứa hóa chất nhiều thì nó cũng sẽ bị bệnh thôi. Thậm chí nhiều khi nó còn bị bệnh nhiều hơn ăn thô nữa, bởi vì khi mà chúng ta ăn nhiều hơn ăn thông thường nữa. Bởi vì khi mà chúng ta ăn chay mà chúng ta chỉ có rửa những cái nông sản mà chúng ta mua về thì chắc chắn là chúng ta sẽ không rửa được cái hóa chất đâu. Bởi vì nó ngấm trong cấp độ tế bào thì chúng ta chỉ có rửa được cái thuốc bảo vệ thực vật phía bên ngoài hoặc là thuốc trừ sâu bên ngoài thôi. Mà rửa thì cũng chắc chắn cũng sẽ không bao giờ rửa hết được. Ngoài ra thì những cái thực phẩm trong siêu thị mà chúng ta mua thì chắc chắn là sẽ có chất bảo quản. Đa phần là có chất bảo quản và chất điều vị. Hai cái chất đó là hai cái chất mà nếu mọi người để ý trong cái thành phần trong bao bì thực phẩm trong siêu thị, chúng ta sẽ thấy rất là rõ. Cho nên cái vấn đề quyết định sức khỏe của chúng ta, mình có xem một số cái video thì thấy người Tây Tạng và một số cái tộc người ở những cái vùng núi cao họ ăn thịt không thì họ rất là khỏe mạnh. Và cái người Tây Tạng đó họ chỉ ăn thịt và uống sữa dê thôi, nhưng mà họ rất là khỏe mạnh. Thì lý do của cái việc mà người ta ăn thịt mà vẫn khỏe mạnh đó là cái nguồn thịt người ta nuôi cừu ở trong những cái đồng cỏ rất là tự nhiên, và cái nguồn sữa cộng với cái nguồn thịt nó rất là tự nhiên và nó giúp cho cái sức khỏe người ta tốt hơn. Thì cũng có những người ăn chay rất là khỏe nhưng mà nông sản họ quản lý được. Mình nghĩ là ăn chay ăn thô nó không quan trọng bằng cái nguồn thực phẩm mà chúng ta cung cấp cho cơ thể chúng ta. Nếu như chúng ta biết được cái nguồn rau đó, cái nguồn thịt đó nó không có chứa chất bảo quản, chất bảo vệ thực vật, và chúng ta nên hạn chế tối đa cái việc sử dụng những sản phẩm có sẵn trong siêu thị. Bởi vì những cái sản phẩm có sẵn, mình nghĩ là mình nói cái điều này thì những cái nhà sản xuất những cái sản phẩm thực phẩm có sẵn sẽ không thích mình đâu, nhưng mà mình cũng sẽ nói luôn là thực sự chúng ta không nên hạn chế cái việc mà sử dụng những cái sản phẩm có sẵn ở trong siêu thị đang bày bán mà có chứa rất nhiều chất bảo quản, chất điều vị và những cái thành phần hóa chất khác, chất tạo màu, chất bảo quản, chất điều vị, là những cái chất mà nó sẽ không bao giờ chúng ta ăn vào nó bị liền ấy. Nó sẽ ngấm dần, nó sẽ phá hủy tế bào trong cơ thể của chúng ta. Theo thời gian, sức khỏe chúng ta sẽ giảm sút đi và chúng ta không cảm nhận được bằng mắt thường, chúng ta không cảm nhận được bằng các cái giác quan khác. Đó là những điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ trong video này, cũng như là những điều mà mình cuối cùng mình muốn chia sẻ trong năm 2023, một năm đầy khó khăn của kinh tế thế giới và một năm đầy khó khăn cho tất cả mọi người. Mình hy vọng là những cái điều mà mình chia sẻ trong video này nó sẽ giúp ích cho sức khỏe của mọi người, giúp cho mọi người có những cái phút giây bình yên bên cái màn hình nhỏ của mọi người. Năm 2024 thì mình cũng sẽ chỉn chu hơn về mặt nội dung và hình ảnh trên cái kênh của mình, để có những cái thước phim nó đẹp hơn, nó thú vị hơn và nội dung nó hay hơn, hấp dẫn hơn. Mình hy vọng là mọi người vẫn quan tâm tới kênh của mình và hy vọng mọi người sẽ tiếp tục theo dõi hành trình của mình trong thời gian sắp tới. Nó là những cái câu chuyện rời rạc, những cái câu chuyện nhỏ trong cuộc sống hàng ngày, là những câu chuyện người thật việc thật, những kinh nghiệm, kiến thức mà mình học được sẽ chia sẻ với mọi người. Chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong video đầu tiên trong năm 2024. Bye! Macca, không sao nào, qua đây nào. Macca, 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 qua đây. Không sao Macca, qua đây nào. Gọi đi anh. Chữ chuông chưa? Chờ em nhát gan. Mai cho Măng Tây với mẹ Nhem đi thử nhé. Nhưng mà Macca giống mẹ Nhem. Anh gọi nó đi, anh nó sợ kìa. Macca, Khoa gọi ca đi. Còn quái vật này. Xuống.
bé ca ha. Nào, cô bé qua đây.